10 phim Hoa ngữ để lại dư âm sâu đậm với khán giả, không chỉ gây sốt khi phát sóng, những bộ phim Hoa ngữ này còn để lại dư âm kéo dài, khiến người xem mãi chưa thể thoát vai. 1. Trục Ngọc. Bộ phim Trục Ngọc với sự tham gia của Trương Lăng Hách và Điền Hy Vi dù đã kết thúc một thời gian nhưng vẫn khiến khán giả khó thoát vai. Nội dung xoay quanh chuyện tình cưới trước yêu sau giữa một cô gái bán thịt và vị hầu gia xa cơ, ghi điểm nhờ thiết lập mới lạ và cách xây dựng cảm xúc tinh tế. Bộ phim được đánh giá cao ở phần hình ảnh, nhịp kể và sự tương tác tự nhiên giữa hai diễn viên, tạo nên sức hút lâu dài khiến người xem khó chuyển sang theo dõi các tác phẩm khác. Từ khi lên sóng đến nay, bộ phim cổ trang Hoa ngữ Trục Ngọc do Trương Lăng Hách và Điền Hy Vi đóng chính đã vướng nhiều tranh cãi về nội dung và nghi vấn làm giả số liệu. Hiện phim đang dần đi đến hồi kết và sắp mở chế độ xem trước trả phí cho những tập cuối. Nhưng mới đây, bộ phim tiếp tục khiến dư luận dậy sóng vì sự cố bị rò rỉ toàn bộ 10 tập cuối lên mạng. Đêm 21 tháng 3, các chủ đề như Trục Ngọc bị rò rỉ, kết cục Trục Ngọc leo thẳng lên xu hướng tìm kiếm trên Weibo, chiếm trọn top 4 bảng xếp hạng. Nhìn vào thời gian ghi trên link chia sẻ, có thể thấy bản đầy đủ của phim thực ra đã bị lộ từ khoảng 2 ngày trước. Ban đầu cư dân mạng không hề hay biết, mãi đến khi có chủ đề gây sốt trên Weibo mới nắm được toàn bộ sự việc. Theo Sohu, đây vốn chỉ là một sự cố nhỏ, phía đoàn phim hoàn toàn có thể xử lý âm thầm để giảm thiệt hại. Nhưng điều bất thường là vụ rò rỉ lại đột ngột leo top tìm kiếm, thổi bùng tranh luận. Điều đáng nghi hơn nữa là trên các chủ đề từ khóa thịnh hành liên quan, nội dung nổi bật không phải là fan đứng ra bảo vệ bản quyền, mà lại là các tài khoản truyền thông nói rằng bị rò rỉ cũng là đãi ngộ của phim hot. Đây là số phận của một bộ phim thành công lớn. Thậm chí, những bài đăng này còn so sánh Trục Ngọc với các phim đình đám như Khánh Dư Niên hay Cám Hầm Mật. 2. Trường Nguyệt Tẫn Minh. Bộ phim Trường Nguyệt Tẫn Minh do La Vân Hy và Bạch Lộc đóng chính được xem là một trong những tác phẩm tiên hiệp nổi bật những năm gần đây, đạt thành tích cao về lượt xem và thảo luận. Phim gây ấn tượng với nhịp kể nhanh, chỉ trong thời gian ngắn đã mở ra 2 tầng nhân sinh của cặp đôi chính, từ thân phận tiên ma đến cuộc sống phàm trần, mỗi tuyến đều có sức hút riêng. Bên cạnh phần hình ảnh, tạo hình chỉn chu, câu chuyện còn tạo điểm nhấn nhờ mô típ nhân vật không đi theo lối mòn, kết hợp yếu tố cứu rỗi, nhiều tuyến nội dung hấp dẫn và cái kết để lại dư âm khiến khán giả muốn xem lại nhiều lần. Khi Trường Nguyệt Tẫn Minh phát sóng được một nửa số tập, một đoạn kịch bản đã bị làm lộ trên Weibo, hé lộ kết thúc mờ. Tập cuối của phim lên sóng vào tối 9 tháng 5 cũng trùng khớp đến 90% so với kịch bản này. Đại kết cục của Trường Nguyệt Tẫn Minh đúng là kết mờ, không phải happy ending, giống nguyên tác, Ma Thần, Đàm Đài Tẫn, La Vân Hy và Dục Linh Tiên Tử, Lê Tô Tô, Bạch Lộc hoàn thành đại hôn. Nàng mở ra trận pháp xả thân để cùng kết liễu sinh mạng với Ma Thần, nhưng bị Đàm Đài Tẫn ngăn lại, đẩy vào trận pháp tinh phạt do tiên môn tạo ra. Công Giá Tịch Vô, Tiêu Lẫm, Đặng Vi vì sử dụng cấm thuật mà tẩu hỏa nhập ma, muốn hấp thu sức mạnh của các đệ tử tiên môn lẫn yêu ma để giết Đàm Đài Tẫn. Ma Thần nhận một kiếm của Tịch Vô xem như trả hết duyên nợ tiền kiếp cho Tiêu Lẫm, cũng giúp chàng thoát khỏi bị ma khí thao túng, rơi vào trận tinh phạt. Chứng kiến cảnh tượng Ma Thần diệt thế tương tự năm xưa, Lê Tô Tô thấu tỏ vô tình đạo phi thăng thành thần nữ. Nàng hiểu rõ mọi chuyện Đàm Đài Tẫn làm chính là giúp nàng nhanh chóng trở thành thần, bởi chỉ có thần linh mới có thể tiêu diệt hoàn toàn Ma Thần. Đàm Đài Tẫn muốn mượn tay nàng để kết liễu bản thân và đồng bi đạo, bảo vệ chúng sinh. 3. Ám Hà Truyện. Bộ phim Ám Hà Truyện do Cung Tuấn và Bành Tiểu Nhiễm đóng chính được nhiều khán giả đánh giá cao và tích cực đón nhận, là ngoại truyện của thiếu niên ca hành. Phim tái hiện thế giới giang hồ đầy nhiệt huyết, nổi bật với các cảnh hành động và kỹ xảo được đầu tư chỉn chu. Nội dung xoay quanh cuộc tranh đoạt quyền lực trong tổ chức sát thủ Ám Hà, nơi nhân vật chính bị cuốn vào vòng xoáy xung đột, phải đối đầu với chính bạn bè vì lý tưởng, tạo nên câu chuyện kịch tính và để lại dư âm sau khi kết thúc. Tô Mộ Vũ, Cung Tuấn và Tô Sương Hà, Thường Hoa Sâm bị bắt về Ám Hà huấn luyện trở thành sát thủ từ nhỏ, trở thành chí cốt khó tách rời. Nếu Sương Hà tự nguyện hy sinh để Mộ Vũ rời khỏi vực quỷ khốc, thì Mộ Vũ nhất quyết cứu bạn, tìm cách phá luật để cả hai được sống. Tô Mộ Vũ tuyên bố không nhận 3 loại nhiệm vụ trái với đạo đức mà không biết rằng chỉ cần trái lệnh là đường chết để bảo vệ bạn. Sương Hà chọn gánh hết nhiệm vụ, Vũ từ chối. Khi một người về với Tô gia, một người thành Khôi tách biệt khỏi 3 gia tộc, tưởng như ngược lối đối đầu, nhưng hai người vẫn âm thầm dùng phương thức của mình bảo vệ đối phương. Biết Mộ Vũ muốn rời tổ chức, Tô Sương Hà sắp xếp chu toàn để cốt ra đi mà không chịu truy sát, có sẵn nhà lẫn vàng bạc, nhưng Vũ không muốn Hà một mình liều mạng đối đầu với thế lực ngầm đứng sau tổ chức, anh quyết định ở lại. 4. Tam Nhân Hành. Bộ phim Tam Nhân Hành dù khá ít được chú ý nhưng lại nhận nhiều lời khen sau khi khán giả xem trọn vẹn. Nội dung xoay quanh một nam sinh trung học có cuộc sống bình thường bỗng bị xáo trộn khi một bạn chuyển trường bí ẩn và một người hàng xóm kỳ lạ xuất hiện, để rồi phát hiện họ chính là phiên bản tương lai của mình ở các độ tuổi 16, 41 và 66.
Ba con người với tính cách và mục tiêu khác nhau bắt đầu cạnh tranh để giành lấy cuộc đời duy nhất, tạo nên câu chuyện xuyên không mới lạ, nhiều bất ngờ và giàu suy ngẫm. Tam Nhân Hành là một bộ phim của đạo diễn Đỗ Kỳ Phong, mang đậm phong cách lạnh lùng, tàn nhẫn, đen tối, vẫn thường thấy trong các bộ phim xã hội đen Hong Kong của ông. Tác phẩm chủ yếu kể lại câu chuyện của ba nhân vật chính, tên tội phạm nguy hiểm Đại Nghĩa, Trung Hán Lương, cảnh sát Trần Vĩ Lạc, Cổ Thiên Lạc và nữ bác sĩ Đồng Sảnh, Triệu Vi. Trong một lần bị cảnh sát truy bắt, Đại Nghĩa bị thương ở đầu và uy hiếp các cảnh sát phải đưa mình tới bệnh viện. Tuy nhiên hắn lại từ chối chữa trị, kéo dài thời gian để đồng bọn đến giải thoát cho mình. Cùng lúc đó là cuộc giằng co giữa nữ bác sĩ Đồng Sảnh và cảnh sát Vĩ Lạc. Với lương tâm của một người bác sĩ, cô quyết ra tay giúp đỡ Đại Nghĩa mặc cho Vĩ Lạc ngăn cản. 5. Đường Chiều Quỷ Sự Lục. Series Đường Chiều Quỷ Sự Lục là một trong những dòng phim được đánh giá cao những năm gần đây, với 3 phần đều đạt điểm số trên 8 trên đa bần và giữ vững chất lượng qua từng mùa. Dù không sở hữu dàn sao lưu lượng hay kinh phí lớn, phim ghi điểm nhờ kịch bản chặt chẽ, không khí huyền nghi trí quái đặc trưng và logic suy luận sắc bén. Nội dung xoay quanh hành trình phá án của Lư Lăng Phong và Tô Vô Danh dưới bối cảnh thịnh thế nhà Đường, kết hợp yếu tố trinh thám, kỳ án và đấu trí chính trị hấp dẫn. Đường Chiều Quỷ Sự Lục, tên gọi đầy đủ là Đường Chiều Quỷ Sự Lục Tây Hành phần 2, cho đến hiện tại vẫn giữ được sức hút với khán giả. Phim còn được đánh giá cao hơn các tác phẩm của Trương Lăng Hách, Đàm Tùng Vận, Hầu Minh Hảo. Theo đó, lượng view khốc vân của phim ngày 7 tháng 8 đáng chú ý có 47,54 triệu lượt xem. Trong đó, lượt xem trung bình của phim là 30,33 triệu view cho mỗi tập. Trong đó, view vân hợp của phim 42 triệu view. Lượt view trung bình của phim 27,8 triệu view cho mỗi tập. Đường Chiều Quỷ Sự Lục Tây Hành phần 2 của thương hiệu cổ trang trinh thám ăn khách cùng tên. Tác phẩm là một trong những dự án của màn ảnh Trung Quốc được chờ đón nhất năm nay, được hàng triệu khán giả đăng ký đặt trước. Ngay sau khi lên sóng, bộ phim đã tăng 526% độ hot, đứng đầu cả nước. Đồng thời, dự án cũng nhanh chóng phá 8.000 đơn vị nhiệt độ trên nền tảng Iki. 4 tập đầu mỗi tập có 6 quảng cáo với tổng thời lượng 101 giây cho mỗi tập. 6. Bạch Dạ Truy Hung. Bộ phim Bạch Dạ Truy Hung do Phan Việt Minh và Vương Lung Chính đóng chính được xem là một trong những tác phẩm trinh thám tiêu biểu, đạt điểm số cao 8.9 trên đa bần và góp phần mở rộng sức hút của dòng phim này. Nội dung xoay quanh hai anh em sinh đôi, một người là cảnh sát hình sự kỳ cựu, người còn lại là nghi phạm trong vụ án thảm sát, cùng nhau lần theo những vụ án phức tạp để minh oan. Với kịch bản chặt chẽ, diễn biến kịch tính và nhiều cú twist, phần đầu của phim được đánh giá là kinh điển, dù phần sau không còn giữ được phong độ như kỳ vọng. 7. Trần Tình Lệnh. Bộ phim Trần Tình Lệnh do Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác đóng chính đến nay vẫn là tác phẩm khiến nhiều khán giả chưa thể thoát phim, được xem là kinh điển của dòng phim chuyển thể song Nam. Bộ phim tạo nên làn sóng lớn và giữ vững sức hút qua nhiều năm. Nhờ kịch bản chặt chẽ, sản xuất chỉn chu và diễn xuất ấn tượng, hai nhân vật Ngụy Vô Tiện và Lam Vong Cơ được tái hiện sống động, góp phần đưa bộ phim trở thành tượng đài khó thay thế trong lòng người xem. 8. Vô Ưu Độ. Bộ phim Vô Ưu Độ do Nhậm Gia Luân và Tống Tổ Nhi đóng chính là tác phẩm được đánh giá cao trong năm 2025, đạt điểm số 7.6 trên đa bần. Phim gây chú ý với cấu trúc dạng đơn nguyên, mang màu sắc trí quái đậm chất liêu trai, tạo nên không khí huyền bí đặc trưng. Mỗi câu chuyện đều để lại dư âm riêng, kết hợp cùng phần hình ảnh chỉn chu và diễn xuất ổn định, khiến tác phẩm trở thành lựa chọn đáng chú ý với khán giả yêu thích thể loại kỳ ảo. 9. Đi Đến Nơi Có Gió. Bộ phim Đi Đến Nơi Có Gió do Lưu Diệc Phi và Lý Hiện đóng chính được xem là một trong những tác phẩm tình cảm nổi bật, đạt 8.8 điểm trên đa bần. Nội dung xoay quanh hành trình của Hứa Hồng Đậu đến Đại Lý, Vân Nam, nơi cô gặp gỡ Tạ Chi Giao, người từ bỏ công việc lương cao để về quê lập nghiệp, từ đó mở ra câu chuyện nhẹ nhàng, chữa lành. Phim ghi điểm nhờ nhịp kể tự nhiên, cảm xúc tinh tế, không kịch tính hóa, mang lại cảm giác ấm áp và để lại dư âm sâu đậm trong lòng khán giả. 10. Đông Cung. Bộ phim Đông Cung do Trần Tinh Húc và Bành Tiểu Nhiễm đóng chính được xem là một trong những tác phẩm bi kịch kinh điển của phim Hoa ngữ. Câu chuyện tình giữa Tiểu Phong và Lý Thừa Ngân ngày càng trở nên đau đớn với nhiều mâu thuẫn và bi kịch chồng chất, khiến khán giả khó quên sau khi xem. Nhờ diễn xuất ấn tượng, bối cảnh và tạo hình được đầu tư, cùng cái kết cao trào giàu cảm xúc, bộ phim để lại dư âm mạnh mẽ và thường xuyên được nhắc lại trong cộng đồng người xem. Từ cổ trang, tiên hiệp đến hiện đại, những bộ phim này không chỉ thành công ở thời điểm phát sóng mà còn tạo nên hiệu ứng hậu dư âm hiếm có, đó là khi câu chuyện khép lại nhưng cảm xúc của khán giả vẫn còn kéo dài, trở thành dấu ấn khó thay thế trong dòng chảy phim Hoa ngữ những năm gần đây.